Linh miêu tai đen. Thuộc họ nhà mèo có kích thước lớn. Sống ở vùng khô hạn trên khắp châu Phi, rừng rậm, sa mạc ở Ấn Độ và các vùng và thảo nguyên khô cằn, nhiều các ở châu Á. Chúng có đôi tai to, thuôn nhọn với chùm lông đen dựng đứng dài 5cm. Là một loài động vật sa mạc, chúng có thể tồn tại trong thời gian dài mà không cần uống nước. Săn mồi chủ yếu vào những giờ mát mẻ, buổi sáng, buổi tối và ban đêm chúng là những vận động viên nhảy cao đáng gờm có thể nhảy lên không trung cao tới 3 mét để hạ gục những con chim rất ít phát ra âm thanh chủ yếu là tiếng gầm gừ và tiếng sủa lớn dùng để gọi bạn tình thường quen với việc tự lập hoạt động đơn độc nên nay cả được thuần hóa chúng vẫn còn tính hung dữ và hoang dã